Sao động cơ Boeing 737 lại không phải là một vòng tròn hoàn hảo? Trở lại những năm 1960 khi Boeing 737 được giới thiệu, một trong những đặc điểm chính của nó là nó thấp so với mặt đất. Điều này làm cho nó dễ dàng hơn để nhân viên mặt đất làm việc trên máy bay. Vào thời điểm đó đây không phải là vấn đề vì 737 có động cơ rất nhỏ. Nhưng khi động cơ trở nên lớn hơn trong những năm qua, giúp tạo lực đẩy lớn hơn và tiết kiệm nguyên liệu, và khoảng cách giữa động cơ và mặt đất sẽ càng thu hẹp, do đó sẽ cực kỳ nguy hiểm đối với máy bay. Vì vậy các động cơ được làm phẳng ở phía dưới để cung cấp cho nó một khoảng cách an toàn so với mặt đất. Và bây giờ bạn đã biết